Trên thế giới có những nước rất là dễ nhầm lẫn với nhau bởi vì tên của họ giống nhau và đặc điểm của họ cũng có nhiều nét tương đồng. Một trong những cặp nước dễ bị nhầm lẫn đó là Nepal và Bhutan. Đặc biệt là sau sự kiện diễn ra ở Nepal thì nhiều người đã bình luận rằng tại sao đất nước hạnh phúc nhất thế giới mà lại như vậy. Video này sẽ giải thích về sự giống và khác nhau giữa Nepal và Bhutan. Nếu bạn cầm bản đồ thế giới hoặc là soi bản đồ thế giới, nhìn vào vùng núi Himalaya hùng vĩ thì bạn sẽ thấy hai quốc gia nằm lọt thỏm ở đó. Đó chính là Nepal và Bhutan. Hai nước này rất dễ nhầm lẫn với nhau, có lẽ bởi tên gọi có chữ Tan và họ ở một khu vực cũng rất là gần nhau. Trước hết hãy nói về vị trí địa lý. Nepal gần như là nằm chính giữa của dãy Himalaya với diện tích gần 150.000 km vuông. Diện tích này gấp khoảng 4 lần diện tích của Bhutan. Nói đến đất nước Nepal, thứ đầu tiên mà cả thế giới nghĩ tới chắc chắn đó là đỉnh núi Everest, nóc nhà của trái đất. Nepal có tổng cộng là 8 trên tổng số 14 ngọn núi cao trên 8.000 m của thế giới. Trong đó có Everest, đỉnh cao nhất trên hành tinh. Chính đỉnh Everest đã biến Nepal trở thành thánh địa của những nhà leo núi, những người ưa phiêu lưu và cả những người thích du lịch mạo hiểm. Mỗi năm có hàng chục ngàn du khách đổ về Nepal chỉ để ngắm Himalaya, leo Himalaya, thử thách bản thân với Himalaya và Everest. Nói một cách dễ hiểu, nếu mà đem so sánh thì Nepal rộng tương đương Bangladesh, còn Bhutan thì chỉ bằng khoảng 2 tỉnh lớn của Việt Nam cộng lại với nhau. Bởi vì Bhutan chỉ có diện tích là hơn 38.000 km vuông. Người ta gọi Bhutan với biệt danh là Vương quốc rồng sấm. Bhutan nằm ở phần đông của dãy Himalaya, tiếp giáp với Tây Tạng và Ấn Độ. Điểm chung đó là cả hai nước đều không giáp biển, đều bị kẹt giữa hai ông lớn là Ấn Độ và Trung Quốc. Đây vừa là lợi thế, vừa là khó khăn. Cái khó thì có nhiều hơn cái lợi. Lợi thế là nằm ở trên con đường văn hóa tôn giáo giao thoa. Khó khăn ở chỗ thì luôn phải dè chừng khi đứng cạnh hai gã khổng lồ và không có biển thì rất là khổ. Đó là về mặt địa lý, còn về mặt dân số. Nepal, nước lớn hơn cũng có dân số lớn hơn. Dân số của Nepal là hơn 30 triệu người. Và con số này gấp khoảng 40 lần dân số của Bhutan. Kathmandu là thủ đô của Nepal. Đây là một thành phố đông đúc, náo nhiệt, nhà cửa chen chúc, đường phố chật kín xe cộ. Bhutan thì khác hẳn. Bhutan có dân số chỉ khoảng 770.000 người, tương đương với một thành phố cỡ nhỏ. Vì thế đi qua Bhutan thì người ta sẽ có cảm giác như đi vào một vùng nông thôn yên bình, có núi non trùng điệp, làng mạc thưa thớt và gần như là không có cảnh tắc đường hay là ồn ào. Điều đặc biệt tiếp theo làm nên sự thú vị giữa hai quốc gia này đó là quốc kỳ. Đây là hai trong số những quốc kỳ kỳ lạ bậc nhất ở trên thế giới. Nếu có một cuộc thi quốc kỳ độc đáo trên hành tinh, chắc chắn Nepal và Bhutan đều là top. Hãy nói về quốc kỳ của Nepal trước. Quốc kỳ Nepal là quốc kỳ duy nhất trên thế giới không phải là hình chữ nhật. Nó gồm có hai tam giác xếp chồng lên nhau, có nền đỏ, viền xanh. Màu xanh đậm ở đây chính là màu của hòa bình và màu đỏ tượng trưng cho lòng dũng cảm. Đồng thời còn là màu của quốc hoa nước này, đó là hoa đỗ quyên. Trước đây thì biểu tượng mặt trời và trăng lưỡi liềm trên lá cờ đều có khuôn mặt người, nhưng về sau đã bị loại bỏ để trông hiện đại hơn. Trên lá cờ có hình mặt trăng và mặt trời. Hai tam giác trông giống như những ngọn núi và nó tượng trưng cho dãy Himalaya. Hai tam giác này đồng thời cũng tượng trưng cho hai tôn giáo chính, đó là Ấn Độ giáo và Phật giáo ở Nepal. Người Nepal rất tự hào vì lá cờ đặc biệt này, lá cờ chẳng giống ai trên hành tinh. Nhưng nếu nhìn lại lịch sử của khu vực Nam Á thì cờ của hầu hết các quốc gia Nam Á cũng đều từng có hình tam giác. Còn đây là quốc kỳ của Bhutan. Quốc kỳ của Bhutan có một con rồng nằm ở giữa, chia đôi hai màu. Màu vàng tượng trưng cho hoàng gia và màu cam thì tượng trưng cho Phật giáo. Con rồng ở trên quốc kỳ thì nó có ngậm một viên ngọc, biểu thị cho sự giàu có và thịnh vượng. Tại sao con rồng ở đây lại xuất hiện? Con rồng ở đây được coi là linh vật của đất nước Bhutan. Truyền thuyết kể rằng khi đất nước Bhutan được thống nhất vào thế kỷ thứ 17, khi mà họ xây dựng một tu viện, thì có một tiếng sấm vang lên như là tiếng của con rồng gầm. Từ đó dân chúng coi rồng là linh vật bảo vệ cho quốc gia của mình. Và Bhutan còn được gọi là Vương quốc rồng sấm. Tiếp theo là sự giống khác nhau giữa văn hóa của hai nước. Về đất nước Nepal, đất nước có diện tích lớn hơn và dân số lớn hơn, thì văn hóa Nepal là sự pha trộn giữa Ấn Độ và Tây Tạng. Bạn có thể vừa thấy những ngôi đền Hindu, tức Ấn Độ giáo, vừa thấy những tu viện Phật giáo theo kiểu Tây Tạng. Lễ hội thì nhiều vô kể. Người Nepal cũng đa dạng về ngôn ngữ. Ước chừng có hơn 120 ngôn ngữ, trong đó tiếng Nepal là phổ biến nhất. Bhutan ngược lại, tương đối bảo thủ. Người Bhutan thường thì hàng ngày họ vẫn mặc quốc phục,
Quốc phục đàn ông được gọi là go, phụ nữ được gọi là kira. Nhà cửa xây dựng theo lối kiến trúc truyền thống. Thậm chí chính phủ còn quy định không được xây nhà theo kiểu hiện đại quá mức. Tiếp nữa là tôn giáo. Ở Nepal khoảng 80% dân số theo Ấn Độ giáo, khoảng gần 10% theo Phật giáo, phần còn lại là những tôn giáo khác. Nhưng điều thú vị, Nepal lại chính là quê hương của Đích Phật Thích Ca. Vì thế đất nước này chính là điểm hành hương quan trọng của cả người Hindu lẫn những người theo Phật giáo. Sự thật là Nepal trước đây từng là quốc gia duy nhất coi Ấn Độ giáo là quốc giáo. Điều này có nghĩa là nhà nước chính thức bảo trợ Ấn Độ giáo và những nghi lễ hoàng gia, chính trị, đời sống xã hội đều gắn chặt với tôn giáo này. Vua Nepal trước đây được coi như hiện thân của thần Vishnu, một trong 3 vị thần tối cao của Ấn Độ giáo. Nhưng từ năm 2006, sau làn sóng biểu tình lớn, chế độ quân chủ chuyên chế ở Nepal sụp đổ. Nepal tuyên bố trở thành một nhà nước thế tục, không còn quốc giáo nữa. Đến năm 2008, Nepal chính thức trở thành Cộng hòa Liên bang Dân chủ, chấm dứt hơn 200 năm của chế độ quân chủ, tức là có vua chúa. Và điều thú vị cần phải được nhắc lại, Nepal chính là nơi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ra đời tại Lâm Tỳ Ni. Vì vậy, Nepal là điểm hành hương quan trọng bậc nhất của Phật tử khắp nơi trên thế giới. Điểm này thì gần với biên giới Ấn Độ. Ngày xưa khi là vương quốc cổ thì chưa có biên giới như ngày nay, nên sau này khi phân chia lãnh thổ, Lâm Tỳ Ni rơi vào phần của Nepal. Còn nhiều di tích khác, ví dụ là nơi Đức Phật nhập Niết Bàn, nơi Ngài giác ngộ, nơi Ngài thuyết pháp lần đầu thì lại nằm ở Ấn Độ. Vì vậy khi nói về hành trình của Đức Phật thì phần lớn những hành trình quan trọng trong cuộc đời của Ngài đều gắn liền với Ấn Độ, nhưng Ngài sinh ra lại chính tại Nepal. Từ đó nhiều người dễ mặc định rằng Ngài sinh ra ở Ấn Độ, nhưng sự thật không phải là như vậy. Thêm nữa, Ấn Độ cũng tự coi mình là cái nôi của Phật giáo, thế nên nhiều người lại càng hiểu lầm thêm. Còn nói về Bhutan thì khoảng 70% dân số Bhutan theo Phật giáo Kim Cương Thừa. Đây chính là dòng Phật giáo mang đậm màu sắc mật tông Tây Tạng, chú trọng vào nghi lễ, thần chú, biểu tượng và hình ảnh hộ pháp. Ở Bhutan, tôn giáo và đời sống gần như không tách rời. Người dân thường xuyên đến tu viện, tụng kinh, xoay cột cầu nguyện, treo cờ cầu nguyện khắp núi đồi. Nhà nước Bhutan cũng khuyến khích mặc quốc phục, tham dự nghi lễ Phật giáo, coi đây là cách để giữ gìn bản sắc dân tộc. Về mặt chính trị, Nepal trước đây là vương quốc như đã nói, nhưng từ năm 2008 đã trở thành nước Cộng hòa Dân chủ Liên bang. Nepal có tổng thống, có thủ tướng, có quốc hội. Tuy nhiên chính trị Nepal khá rối rắm, thường xuyên biểu tình, khủng hoảng, thay đổi chính phủ liên tục. Điều này các bạn cũng đã được cập nhật rồi. Còn Bhutan vẫn là quân chủ lập hiến. Nhà vua Bhutan rất được người dân yêu mến. Hiện tại vua Bhutan đó là ngài Jigme Khesa Namgyel Wangchuck. Ông sinh năm 1980. Ông đăng cơ vào năm 2006, khi đó ông mới 26 tuổi. Người dân hay gọi ông là vua rồng và đây là đời vua thứ 5 tại Bhutan. Nhà vua vẫn là nguyên thủ quốc gia, nhưng quyền lực được chia sẻ với quốc hội, thủ tướng và hiến pháp. Tuy vậy, vua Bhutan vẫn có ảnh hưởng rất lớn. Ông là người chủ trì những quyết định quan trọng về đối ngoại, quốc phòng, những chính sách lớn. Ông cũng là người có quyền phong chức thủ tướng và bổ nhiệm một số quan lại cấp cao. Ông cũng là biểu tượng của thống nhất dân tộc, đặc biệt trong bối cảnh đất nước có nhiều sắc tộc và tôn giáo. Triều đại của ông nổi tiếng với triết lý tổng hạnh phúc quốc gia, coi hạnh phúc, tinh thần và môi trường quan trọng hơn là tăng trưởng GDP. Nhà vua thường xuyên nhấn mạnh bảo vệ thiên nhiên, giữ gìn văn hóa truyền thống và không phát triển công nghiệp ồ ạt. Ông cũng đã sang Việt Nam du lịch. Cụ thể, nhà vua Bhutan đã đến Vịnh Hạ Long. Về kinh tế, Nepal là nước lớn hơn và có quy mô nền kinh tế lớn hơn. Diện tích và dân số thì tỷ lệ thuận với quy mô nền kinh tế. GDP của họ là khoảng 44 tỷ đô la Mỹ, nhưng thu nhập bình quân đầu người là khoảng trên dưới 1.500 đô la Mỹ. Kinh tế chủ yếu dựa vào kiều hối, ngoài ra còn có du lịch. Bhutan thì GDP nhỏ hơn, chỉ khoảng 3 tỷ đô, thu nhập bình quân đầu người khoảng gần 4.000 đô một năm. Bhutan sống nhờ vào thủy điện, họ xuất khẩu điện sang Ấn Độ, sống nhờ vào nông nghiệp, sống nhờ vào du lịch. Nhưng du lịch ở đây rất đặc biệt, họ chỉ cho khách du lịch vào với mức phí rất cao để hạn chế số lượng và bảo vệ môi trường. Như vậy, Nepal và Bhutan, hai quốc gia thường bị nhầm lẫn thì có một số điểm giống nhau như sau. Họ giống nhau đều không giáp biển, đều nằm trong dãy Himalaya. Họ giống nhau là đều chịu ảnh hưởng lớn của Trung Quốc và Ấn Độ. Họ giống nhau đều dựa vào nông nghiệp du lịch là chính. Và họ giống nhau ở chỗ đều nổi tiếng gắn với Phật giáo và những cảnh quan núi non. Nhưng những điểm khác biệt đó là Nepal đông dân gấp khoảng 40 lần Bhutan. Nepal theo Ấn Độ giáo nhiều, còn Bhutan thì theo Phật giáo nhiều. Nepal là một nước Cộng hòa Dân chủ, Bhutan là một nước quân chủ lập hiến, tức là có vua. Nepal thì ồn ào, Bhutan thì tĩnh lặng.
Quốc kỳ Nepal hình tam giác, còn quốc kỳ Bhutan thì có hình rồng. Cũng phải thú nhận với các bạn, trong quá trình mà đọc cái video này thì nhiều chỗ có khi mình bị nhịu mà mình còn không biết, bởi vì Nepal hoặc là Bhutan nó cứ an nhiều lúc là bị nhầm lẫn một cách vô thức. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.